Tối ngày vậy? Chịu nổi không? Để sau con tắt máy, con mở máy lại cho mẹ. Mở máy lại lẹ lên. Mở lại cho nó thôi. Trời đất ơi. Pin đâu là pin. Còn lúc nào con chưa bấm không? Ừ. Nắng quá nó không chịu rồi. Ừ, đập đi. Đập hư bà quýnh con đó. Con đập hư con chuột rồi. Giờ đập hư máy luôn, khỏi chơi luôn. Nè, nằm xuống mẹ trả máy lại nha. Trả máy lại cho ba nha. Nha. Đừng đạp ngã máy đi. La út vợ. Xử luôn. Ai cũng đi bỏ con hết vậy? Tại sao vậy? Hử? Hử? Chơi đi. Ờ bấm đấy kìa lên. Bấm lên ù luôn. Dựng té lên à, trong mà chói. Trả máy lại cho mẹ. Trả máy lại cho mẹ. Mẹ chơi nó đi, nó mới trả. Ừ, đem luôn, gãy luôn bây giờ. Có cái gì cũng động đâu mà con lời ăn. Trời đất ơi. Chói mắt nó kìa. Con bắt cái gì rồi? Con gớ con dưới sàn đó Hả? nha. Cô Bin, mẹ nói con liệt phải không? Mẹ nói con liệt phải không? Út Té lên đây. lấy cái roi hả? Quất cái thằng cô Bin Nhà mình đủ rồi. xử luôn, xử cô Bin luôn, trả máy lại, không Hai có cái chơi gì dây nữa. Nột rồi. À, à, lên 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 lên. Rồi các bạn dạ mẩm nó đi vô trong đi thôi, rớt xuống vực thẳm nó á. tự bò được rồi. Rồi Qua bên đây. Nó quẩn giường ra pin này pin liễu à. Chồng cháu luôn à. Hello ông bà ngoại, nội đi. Good morning đi. Nói con ăn mấy cái đồ này không à. Remote nè. Rắn nè. Rít nè. Điện thoại nè. Quốc láng hết luôn á. Quốc láng hết luôn á. Đúng không? Ừ. Đúng không? Cái gì con ăn cũng được hết trơn á. Hả? Bà ngoại khoa cà phê dưới kìa, hồi uống không hả? Đó mà nghe coi, ăn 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 cái gì mà ăn được hả? Cho con heo nè. Linh trọng mày vô đầu nó chơi Linh. Thấy nó con heo là con heo hả? Không không không, trọng trọng nó lên đầu nó chơi Linh, để làm thợ Nằm mỏ, để làm thợ mỏ. Đi mở đèn lên luôn đi, có nút màu đen kế bên hông đi, bấm Che mắt con hả con? Ủa, đi. con đi kiếm mẹ hả? Che mắt rồi. Không, đi cho cái đèn ở phía sau ón nó này đi trồng người.
Lên, quậy qua Đi đây trong nè. đi con. Quậy cái giường mẹ quá à. Đi để lên cho mẹ. Xong có tí. Ruby nó phá giờ tiêu luôn rồi. Ai nấy coi chừng té này.